Thank you.
Phết chưa? Phết đẹp phết nhỉ? Hơi nhỏ tí, hơi thấp. Cao bằng này trồng đẹp. Nó làm cái bầu này trồng dễ nhỉ? Không phải xé nữa. Cây này nó còn biến cho ướt hết luôn nó lại món kia bầu hết. Thế rồi, đi chăn lợn ạ.